quân này bảo này anh ăn chưa đấy. Đã biết quân không? Quân với Hoàng kiểu cứ làm ổng như nhau. Hai cọc. Cứ làm được cái vực đó mới làm. Đây là bố rồi. Đúng quay cái tập trung quay mấy là ra xong. Làm quay. Triệu 5 triệu này. Rồi triệu bạc. Mấy hộp rượu cúng. Mỗi đi con là hình.
còn lại là phải tháo bằng nhỏ chứ. Từ từ nhé. Lăn lại.
Luôn nó xong nghỉ.
เ
được rồi thôi. Cái châu châu không tìm. Hả? Hoàng cũng lại có tí đồng bóng luôn. Rồi phân đồ nữa rồi. Lâu ngày rồi đã được. Rồi, vô đi. Tí nữa tao vào hồ cái ngồi làm cúp điêu. Không thành là có công việc khác. Hồi nãy đưa tay dưng lắm vậy. Ngắn rồi. Hồi nãy có 180 xíu. Nếu vợ tương tay như vậy, các bạn hơn tuổi. Lại to. Đấy, nó to. Lại đấy chỉ tầm 3 đến 5 lạng. Bây giờ hai vợ chồng vào trong đầy nó quay lại phải cắt con chào đời hai vợ chồng. Ở đấy con to hàng 20 cân này. Đó, nó vào trong mỡ nó sống lắm. Ví dụ như thôi. Cái này nó thì còn
thì căng việc dẫn mua đi luôn. Việc hai người làm đây một tay sướng quá nào dấu thích nữa nào lười người dùng pin nha dùng pin. Một tí nữa rồi quay cái mặt một tí nữa tí nữa tí nữa rồi đang ngoài đồng làm đang sửa máy giặt mới chết kìa. Vâng vâng. Đây có phải là mua túi đâu, đây chắc là ông nào đi. Ông mảng. Cái đội ấy. Mình lấy cầu 12 này đi. Mình lấy cầu 12. 12. Đây, được ngắn rồi. Đâu nữa cũng lâu rồi. Không. Nhưng có bắt được. Trong cái đuôi có bắt được tôi thích không sao. Nó sáng không mà tú qua.
mày cứ đi rồi mà sao được.
Bên đây có gì? Xong rồi cho dừng này rồi.
nó chỉnh